Chào mừng các bạn đã trở lại với Việt Nam, những góc nhìn. Trong chuyến lướt mạng của mình, admin đã vô tình nhìn thấy một câu hỏi đầy chủ quan từ một người dùng trên thế giới. Anh ta tỏ ra tò mò và muốn biết tại sao có những người nước ngoài lại chọn sống ở Việt Nam, một đất nước được cho là tồi tệ. Câu hỏi này đã gây nên nhiều tranh cãi và phản ứng từ cộng đồng mạng toàn cầu. Tuy nhiên, nếu bạn đã từng sống hoặc đến thăm Việt Nam, bạn sẽ hiểu rằng đất nước này có những điều đặc biệt và cuốn hút mà không phải ai cũng có thể tìm thấy ở những nơi khác trên thế giới. Và những người nước ngoài đã từng tới hay chọn sống ở Việt Nam có lẽ đã tìm thấy những giá trị và lý do mà họ đã chọn Việt Nam là quê hương thứ hai và muốn chia sẻ với thế giới về những cảm nhận của họ. Vậy những giá trị này là gì? Hãy cùng Việt Nam, những góc nhìn, khám phá những bình luận của cộng đồng mạng thế giới quanh chủ đề tại sao người nước ngoài chọn sống ở Việt Nam mặc dù đó là một nơi tồi tệ. Việt Nam, những góc nhìn. Tôi đã sống ở Việt Nam được hơn 1 năm và đó không phải là một nơi tồi tệ để sống nếu bạn thuộc tầng lớp trung lưu trở lên ở các thành phố lớn. Rất nhiều người nước ngoài đang dạy tiếng Anh và kiếm được hơn 15 đô la một giờ, một số tiền rất lớn ở Việt Nam. Tôi nhận ra rằng số tiền đó cao hơn nhiều so với mức lương trung bình của người Việt Nam. Tôi tin là khoảng 300 đến 500 đô la một tháng ở Sài Gòn. Nhiều người nước ngoài trong số này sẽ kiếm được mức lương tương tự ở quê hương của họ, nhưng chi phí sinh hoạt sẽ cao hơn gấp 2 đến 10 lần so với ở đây. Chẳng hạn, căn hộ ở Việt Nam của tôi sẽ có giá cao gấp 4 đến 5 lần nếu nó ở một thành phố lớn của Hoa Kỳ như New York hoặc San Francisco. Tôi chi 4 đô la một tháng cho 3,5 GB dữ liệu. Ở Hoa Kỳ, tôi sẽ phải trả ít nhất 60 đô la trở lên. Tôi có thể có một bữa ăn ngon với giá 2 đô la nếu tôi muốn, ngay cả những nhà hàng đắt tiền hơn cũng chỉ tốn từ 5 đến 12 đô la. Ngay cả một nhà hàng bình thường ở thành phố lớn của Hoa Kỳ ngày nay cũng có giá hơn 10 đô la. Các cô gái rất xinh đẹp. Nền kinh tế của đất nước đang đi lên. Mọi người tràn đầy hy vọng và thoải mái, không giống như ở Mỹ. Thời tiết luôn ấm áp và bạn có thể dễ dàng đi du lịch đến nhiều bãi biển đẹp và những khu vực mát mẻ trên khắp Việt Nam và Đông Nam Á. Nó cũng an toàn hơn Mỹ, không có súng. Nếu tôi bị ốm, tôi có thể chỉ cần đến bệnh viện hoặc gặp bác sĩ, thanh toán tiền mặt và không phải lo lắng về việc đó là một hóa đơn khổng lồ. Trong khi ở Mỹ, ngay cả khi có bảo hiểm, bạn có thể nhận được một hóa đơn điên rồ và khiến bạn có thể phá sản vì nó. Tôi biết rằng, đối với người nghèo Việt Nam, cuộc sống không dễ dàng nhưng cuộc sống nghèo ở Mỹ cũng không dễ dàng vì bạn không thực sự có nhiều an toàn ở đó, không giống như các quốc gia giàu có khác. Ít nhất người Việt Nam nghèo vẫn có gia đình thân thiết và nền văn hóa của họ, trong khi người Mỹ thường sống cuộc sống cô lập và chán nản. Và nếu bạn có học thức hoặc thuộc tầng lớp trung lưu trở lên ở Việt Nam thì cuộc sống thực sự không tệ đến thế. Vâng, có giao thông và ô nhiễm nhưng điều đó tồn tại ở hầu hết các thành phố lớn. Luôn luôn có tốt và xấu. Việt Nam là một nơi tốt đẹp để sống. Quá nhiều người Việt Nam có quan điểm cỏ nơi khác luôn xanh hơn và nghĩ rằng Mỹ hay các nước phương Tây là thiên đường. Chúng không phải vậy, đó là lý do tại sao ngày càng có nhiều người từ các nước phương Tây chuyển đến các quốc gia đang phát triển. Hoàn toàn đồng ý. Một số người chỉ muốn cố tình chiếu một hình ảnh sai về đất nước này. Việt Nam cho đến nay là một trong những quốc gia tốt nhất để sinh sống. Người hỏi muốn nghe những lời chỉ trích về Việt Nam. Đối với nhiều người thua cuộc trong chiến tranh Việt Nam, chiến tranh vẫn chưa dừng lại. Tôi đã sống ở Việt Nam được 5 năm và tôi đã rất hạnh phúc trong suốt thời gian đó. Tôi xuất thân từ một nền dầu khí nơi tiền bạc chảy vào, nhưng bất hạnh cứ lớn dần. Tôi đã từng làm việc ở Mỹ, Anh, Singapore nhưng không nơi nào tôi làm việc mà tôi cảm thấy như mình sẽ sống ở đó. Cho đến khi tới Việt Nam, mọi người ở đây ban đầu có vẻ nghiêm khắc, nhưng trong mắt tôi điều này là do họ nói chuyện thẳng thắn và trung thực. Tôi hơi bị sốc văn hóa do nguồn gốc dòng dõi Scotland của mình. Việt Nam rất rẻ. Tôi nhận thấy giá ở đây chỉ bằng 1/10 so với giá tôi đã trả ở phương Tây. Nơi tôi sinh ra không thể có một ngôi nhà 3 tầng với giá 70.000 đô la Mỹ. Phải nói rằng, thuế giữ cho giá hàng hóa nhập khẩu tăng cao, vì vậy bạn phải trả nhiều tiền hơn cho một chiếc máy tính hoặc ô tô ở đây so với ở Mỹ. Tóm lại, nếu Việt Nam tiếp tục đi theo hình mẫu của Trung Quốc về kinh tế, đây sẽ vẫn là một nơi tốt đẹp. Đồng ý với bạn. Việt Nam có thể có nhiều vấn đề, nhưng ở đâu mà không có. Xét cho cùng, Việt Nam có nền văn hóa phong phú, ẩm thực tuyệt vời, con người thân thiện, ấm áp và tốt bụng,
phong cảnh đẹp và nhiều cơ hội. Không thể đồng ý nhiều hơn nữa. Tôi hiện đang làm việc tại Trung Quốc và đã đến Việt Nam 4 lần trong năm nay. Tôi nghĩ rằng tôi sẽ chuyển đến đó. Chủ yếu là vì tôi yêu con người ở đây. Tôi là người Việt Nam. Tôi đồng ý rằng Việt Nam có cái chưa tốt nhưng dù thế nào cũng có cái tốt. Điều đó đúng với tất cả các quốc gia trên toàn thế giới. Không cần biết bạn sinh ra ở đâu, giàu hay nghèo. Quan trọng là bạn muốn chọn sống ở đâu và hài lòng với nơi đó. Cuộc sống rất dễ sống. Phàn nàn không mang lại một cuộc sống tốt đẹp. Học cách hài lòng với những gì chúng ta có, sống một cuộc sống đơn giản. Đó luôn là một cách tuyệt vời để sống một cuộc sống tươi đẹp. Vâng, bạn nói đúng, tôi là người nước ngoài sống ở miền Nam Việt Nam, mở trang trại, ở đó rất tự do, như thiên đường. Việt Nam chắc chắn là một nơi tốt để nghỉ hưu. Tôi đã ở đây hơn 14 năm và cảm thấy rất dễ chịu khi ở lại. Mọi thứ đều hợp lý, rẻ và tốt, có thể là thức ăn, phương tiện đi lại và chỗ ở. Việt Nam có nhiều bãi biển đẹp và khu du lịch khiến cho kỳ nghỉ của tôi rất thoải mái. Tôi muốn giới thiệu khách du lịch đến thăm đất nước có bề dày lịch sử và văn hóa này. Mọi người ở đây rất dễ mến và hòa nhã, đặc biệt là không có sự phân biệt chủng tộc. Luật pháp rất nghiêm ngặt đối với ma túy và hàng lậu. Bạn sẽ ổn nếu bạn tuân thủ luật pháp của đất nước như câu nói, khi ở Rome, hãy hành xử như người La Mã. Đúng. Những nhận xét và phản hồi của bạn về cuộc sống của người nước ngoài ở Việt Nam là khá đúng. So sánh về chi phí và thu nhập của bạn ở Việt Nam và ở Mỹ, tôi nghĩ là chính xác. Vì tôi có nhiều bạn lấy chồng Mỹ hoặc Âu và họ cảm thấy làm việc vất vả, thu nhập gấp đôi ở Việt Nam nhưng chi phí sinh hoạt sẽ gấp 2 đến 10 lần, đúng như bạn viết. Đặc biệt, dịch vụ y tế rất đắt đỏ. Nếu bạn không có bảo hiểm, chắc chắn rằng bạn sẽ không có cơ hội gặp bác sĩ để điều trị. Nhiều người nước ngoài đã sống và làm việc tại Việt Nam nhiều năm và họ đều có chung suy nghĩ, nhận xét giống như bạn. Tôi nghĩ tất cả các bạn đều đúng. Hoàn toàn chính xác. Thật căng thẳng với việc sống ở Mỹ khi tài chính của bạn gặp khó khăn. Tôi đã có rất nhiều tiền và tôi đã trắng tay. Tôi có thể nói với bạn rằng tôi thà ở Việt Nam mà phá sản còn hơn ở Mỹ mà phá sản. Tôi đã sống ở Việt Nam gần 30 năm và tôi nghĩ đó là một nơi tuyệt vời để sống. Người dân thân thiện và không tốn nhiều chi phí để sống ở đây. Rất hướng về gia đình. Trong khi các nước phương Tây đang phá hủy các giá trị gia đình và tất cả những gì đại diện cho nó, tôi yêu Việt Nam. Đúng vậy, đặc biệt đối với tầng lớp thu nhập trung bình và cao, cuộc sống ở Việt Nam rất tuyệt vời khi bạn được tiếp cận với tất cả các cơ sở vật chất tốt. Trường học, bệnh viện, nhà hàng, khu nghỉ dưỡng, vân vân. Thêm vào đó, điều rất quan trọng đối với những gia đình đông con như chúng tôi có thể thuê người giúp việc một cách dễ dàng, vì vậy chúng tôi không phải nhờ đến sự giúp đỡ của cả bố và mẹ. Ở các nước phát triển, bạn phải tự làm tất cả công việc nhà. Tôi đã sống ở Việt Nam liên tục kể từ khi quân đội Hoa Kỳ gửi tôi đến đó vào năm 1968 và sau đó từ năm 1982 trở đi. Ở lại trong một thời gian dài ở Việt Nam đòi hỏi một số nỗ lực vì tôi thấy rõ ràng rằng chính phủ không muốn đất nước tràn ngập người nước ngoài cư trú, trừ khi có những trường hợp khác. Tôi không thể hiểu tại sao một người trưởng thành lại tiếp tục sống ở một nơi tồi tệ khi việc rời đi lại dễ dàng như vậy. Mặc dù chúng tôi thỉnh thoảng có sự thất vọng nhưng cũng đúng là chúng tôi gây ra sự thất vọng chung cho người Việt Nam. Tôi luôn đến Việt Nam một cách tự nguyện và tự nguyện ở lại đó càng lâu càng tốt. Như tôi đã nói rất nhiều lần, từ năm 1975, tôi yêu Việt Nam và người Việt Nam. Tôi yêu tất cả Việt Nam, nhưng trong tất cả những nơi ở Việt Nam, tôi ít thích thành phố Hồ Chí Minh nhất. Trong khi tôi đã gặp một số người nước ngoài thích sống ở thành phố Hồ Chí Minh, nói chung họ ở lại đó vì cùng một lý do mà hàng triệu người Việt Nam ở lại đấy. Đó là thủ phủ thương mại của đất nước và là nơi có nhiều việc làm nhất. Nhưng có dân thành phố và dân nông thôn. Và dân quê như chúng tôi không thích hầu hết các thành phố lớn ở bất kỳ quốc gia nào. Chúng tôi quyết định ra đi chỉ vì người vợ Việt Nam của tôi muốn con trai chúng tôi được hưởng nền giáo dục Mỹ. Tôi không đồng ý nhưng vẫn ngoan ngoãn nói vâng ạ, và thế là bây giờ chúng tôi sống ở Mỹ.